Hello mọi người, sau bao nhiêu ngày nằm thẳng cẳng, nói chung là không làm video, không làm content gì hết trơn á, thì hôm nay tôi sẽ làm content lại nha. Chú mama, nhốt con nô tỳ này cho lãnh con nô chị. Thì bây giờ tôi sẽ đi vô tháp vô cực để luyện bắt cua nha. Mà không hiểu tại sao cái ông hồi nãy ông lại ngồi lên luôn. Thấy tên là Nhi nè Minh Châu, ai quen thì táp vô giùm. Nhưng mà tôi nói thiệt là tôi chơi bắt cua, chơi tháp vô cực, nói chung là chơi tất cả mọi thứ đều rất là dở. Thậm chí là thời trang cũng dở luôn. Và bây giờ thì cùng tôi đi bắt cua nha. Thật sự là máy tôi vô rất là lâu. Go. Cái máy gượt lại tư vô đâu chạy. Oh my god, what is that? Oh my god! Bất cần bất dạy. Cái gì vậy bà nội? Oh shit, crazy! Oh my god, what is that? Cái gì vậy? Cái gì vậy em ơi? Như vậy mấy bạn có vui không? Hello mọi người. Đi là Liliana nè.
Này khó đã dùng vật phẩm mà còn không chơi gì nữa, thôi dẹp đi. Bye bye.